Ngài Xá Lợi Phất dạy cho mình là sao? Nếu với người mà lời nói không lành thì mình nhìn coi hành động họ dễ thương không? Họ hành động dễ thương thì mình thương cái hành động dễ thương đó. Còn với người mà hành động không dễ thương nhưng mà cái lời nói họ còn dễ thương, vậy thì mình thương cái lời nói dễ thương đó. Đó là Ngài dạy cho mình cái cách nhìn đến cái cách tiêu cực, nhìn cái hướng tích cực đó, nó đi ngược lại cái phàm phu tính của mình đó. Thay vì chê bai đến người khác thì chúng ta chú ý đến cái gì? Thêm một cách nữa đó là chú ý đến cái gì? Bản thân mình dành thời gian nhìn về mình nhiều hơn thì mình sẽ bớt nhìn ra người ta để mà mình chê. Nói cái này từ bài đầu căn bản Phật học luôn, xoay vô na ra chứ đừng xoay ra na vô. Mình nhìn lại chính mình càng nhiều thì mình sẽ càng có cái mong muốn gì? Mình sống tích cực hơn, mình làm mình sửa mình làm mới mình hơn. Và cô nói đó, khi mà thực tập Phật pháp thì mình sẽ thấy mình tươi mới hơn, mình an lành hơn, mình dễ tha thứ hơn, mình bao dung hơn.